Giữa mênh mông sóng nước Thái Bình Dương, có một hòn đảo mang tên New Caledonia xinh đẹp và đầy bí ẩn. Nơi đây sở hữu những dãy núi đá vôi hùng vĩ, gợi nhắc mạnh mẽ về vẻ đẹp của Vịnh Hạ Long tại Việt Nam. Ít ai ngờ rằng, cách dải đất hình chữ S hơn 7.000 cây số, lại tồn tại một cộng đồng người Việt kiên cường. Lá cờ đỏ sao vàng kiêu hãnh tung bay giữa lòng đảo ngọc, khẳng định một sức sống bền bỉ suốt hơn một thế kỷ. Họ là hậu duệ của những chân đăng, những người phu mỏ đã mang theo nắm đất quê hương để tạo nên kỳ tích. Hành trình đi tìm di sản của những người chân đăng bắt đầu từ một dấu chấm nhỏ giữa đại dương bao la này. Những gương mặt mang đậm nét Việt, dù nói tiếng Pháp nhưng tâm hồn vẫn luôn hướng về nguồn cội xa xôi. Tiếng chuông chùa thanh tịnh vang vọng, khói hương trầm ấm áp kết nối hiện tại với những ký ức của tổ tiên. Mỗi nén nhang thắp lên là một lời nhắc nhở về nguồn gốc, về một Việt Nam thu nhỏ giữa Thái Bình Dương. Sự giao thoa văn hóa độc đáo đã tạo nên một bản sắc riêng biệt, không thể lẫn lộn của người Việt tại đây. Hãy cùng chúng tôi khám phá câu chuyện về lòng quả cảm và khát vọng gìn giữ linh hồn dân tộc nơi hải đảo. Ngược dòng lịch sử về năm 1891, những chuyến tàu viễn chinh đầu tiên rời bến Hải Phòng, mang theo những thân phận nghèo. Chân đăng là cái tên gắn liền với những người phu mỏ ký hợp đồng đi lao động khổ sai tại xứ Người. Chữ chân nghĩa là chân tay, đăng là đăng ký. Họ đi bằng đôi chân tự nguyện nhưng bị trói buộc bởi dao kèo. Thực tế đón chờ họ là cuộc sống khắc nghiệt trong các hầm mỏ niken sâu thẳm và đầy rẫy những hiểm nguy. Tiếng cuốc đá vang vọng trong hang tối là âm thanh ám ảnh suốt nhiều thập kỷ của những người phu mỏ Việt. Những bản khế ước khắc nghiệt đã biến họ thành những công cụ lao động dưới sự quản lý của chính quyền thuộc địa. Trong những khu lán trại tăm tối, nỗi nhớ nhà ra diết luôn thường trực trong lòng những người con xa xứ này. Họ đã phải đánh đổi mồ hôi, nước mắt và cả máu để mong có một ngày được trở về quê hương yêu dấu. Sự khắc nghiệt của công việc và điều kiện sống tồi tệ đã thử thách ý chí sắt đá của những người chân đăng. Nhiều người đã nằm lại vĩnh viễn nơi đất khách, nhưng tinh thần của họ vẫn luôn sống mãi trong lòng cộng đồng. Dù trong gian khổ, họ vẫn đoàn kết, đùm bọc lẫn nhau để cùng vượt qua những ngày tháng đen tối nhất lịch sử. Những đôi chân trần ấy đã khai phá vùng đất mới, đặt nền móng cho một cộng đồng vững mạnh sau này. Công cuộc khai thác niken đã làm thay đổi bộ mặt của hòn đảo nhờ vào sức lao động bền bỉ của người Việt. Bữa cơm đạm bạc nhưng ấm tình đồng hương là nguồn động lực lớn nhất để họ tiếp tục chiến đấu với số phận. Hy vọng về một tương lai tươi sáng hơn cho con cháu là ánh sáng duy nhất dẫn lối họ đi tới. Mỗi tấn quặng được khai thác là minh chứng cho sự kiên cường và sức chịu đựng phi thường của người chân đăng. Những ngôi mộ hướng về phía biển Đông như lời nhắn gửi cuối cùng của họ dành cho quê cha đất tổ. Thời kỳ khổ sai khép lại, nhưng ký ức về những phu mỏ vẫn là một phần không thể thiếu của lịch sử đảo. Họ đã vượt qua bóng tối của hầm mỏ để xây dựng một cuộc đời mới, tự do và đầy tự hào. Hôm nay, tại thủ phủ Numia, dấu ấn của người Việt hiện hữu rõ nét trong từng góc phố và nhịp sống thường nhật. Món nem rán từ lâu đã trở thành một phần của ẩm thực cao cấp, được người dân địa phương vô cùng yêu thích. Hương vị phở nồng nàn lan tỏa trong không gian, mang hơi thở của Hà Nội đến giữa lòng Thái Bình Dương. Những khu chợ địa phương tràn ngập các loại rau củ quen thuộc, minh chứng cho sức sống của văn hóa Việt. Hội ái hữu người Việt với kiến trúc mái ngói rêu phong là nơi tụ họp, gắn kết cộng đồng kiều bào. Những ngôi chùa Việt trở thành điểm tựa tâm linh vững chắc, giúp họ giữ gìn bản sắc dẫu cách xa vạn dặm. Tiếng trẻ em ea đọc chữ A, B, C trong các lớp học tiếng Việt là âm thanh của sự kế thừa. Thế hệ thứ tư, thứ năm vẫn miệt mài học tiếng mẹ đẻ, giữ gìn sợi dây liên kết với cội nguồn. Tà áo dài thướt tha tung bay trong gió biển, mang theo vẻ đẹp dịu dàng và thanh lịch của phụ nữ Việt. Thói quen uống trà xanh và đàm đạo mỗi sáng vẫn được những bậc cao niên duy trì như một nét đẹp văn hóa. Ngày Tết cổ truyền là dịp để cả cộng đồng cùng hướng về quê hương, cùng chia sẻ niềm vui và hy vọng. Bánh chưng xanh, dưa hành đỏ vẫn xuất hiện trang trọng trên bàn thờ tổ tiên trong những ngày đầu năm mới. Tiếng sáo trúc thanh tao hòa cùng tiếng sóng biển, tạo nên một bản giao hưởng giữa hai nền văn hóa khác biệt. Sự hòa nhập tuyệt vời của người Việt đã góp phần làm phong phú thêm đời sống văn hóa của New Caledonia. Trong mỗi bữa cơm gia đình, những câu chuyện về nguồn gốc vẫn luôn được kể lại cho con cháu nghe. Cộng đồng người Việt không chỉ tồn tại mà còn thành công rực rỡ trong nhiều lĩnh vực kinh tế và xã hội. Họ đã khẳng định được vị thế của mình bằng trí tuệ, sự cần cù và tinh thần không bao giờ bỏ cuộc. Nhiều người đã trở thành những chính trị gia, doanh nhân có tầm ảnh hưởng lớn đến sự phát triển của hòn đảo. Sự hiện diện của họ là minh chứng cho sức mạnh của sự hội nhập nhưng vẫn giữ trọn bản sắc dân tộc. Những chuyến tàu đón kiều bào về thăm quê hương năm 1960 là một cột mốc lịch sử đầy xúc động.
những giọt nước mắt hạnh phúc khi được chạm tay vào mảnh đất quê cha sau bao năm dài mong đợi. Ngày nay, những chuyến bay hiện đại đã giúp thu ngắn khoảng cách giữa New Caledonia và Việt Nam. Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn được thờ phụng trang trọng, biểu tượng của lòng yêu nước và tinh thần dân tộc. Lòng yêu nước của họ không ồn ào nhưng bền bỉ, như mạch nước ngầm chảy xuyên qua hai thế kỷ thăng trầm. Đây là minh chứng cho ngoại giao văn hóa tự thân, khi mỗi người Việt là một sứ giả quảng bá quê hương. Sự sẻ chia văn hóa đã tạo nên một mối quan hệ hữu nghị bền chặt giữa các cộng đồng trên đảo Ngọc. Mối liên kết này không chỉ là địa lý, mà còn là tình cảm sâu nặng gắn bó giữa hai dân tộc. Những sự kiện giao lưu văn hóa thường xuyên được tổ chức, thắt chặt thêm tình đoàn kết giữa người dân hai nơi. Họ đóng vai trò cầu nối quan trọng, thúc đẩy hợp tác kinh tế và phát triển giữa Việt Nam và vùng lãnh thổ này. Tinh thần đoàn kết và sự tôn trọng lẫn nhau đã giúp cộng đồng người Việt có được vị thế đáng nể. Vẻ đẹp của văn hóa Việt tỏa sáng rực rỡ, thu hút sự chú ý và ngưỡng mộ của bạn bè quốc tế. Tự hào là người Việt Nam, đó là cảm xúc chung của hàng ngàn kiều bào đang sinh sống tại đây. Dù ở bất cứ đâu, ngọn lửa của lòng yêu nước vẫn luôn cháy sáng trong tim mỗi người con đất Việt. Hành trình của những người chân đăng là bản anh hùng ca về sức sống mãnh liệt của dòng máu Lạc Hồng. Hoàng hôn buông xuống trên đảo Ngọc, khép lại một câu chuyện lịch sử nhưng mở ra những hy vọng mới. Cảnh hoa đào ngày Tết nhắc nhở thế hệ trẻ về một mùa xuân vĩnh cửu trong lòng dân tộc Việt Nam. Tượng đài tôn vinh những người phu mỏ chân đăng là biểu tượng của lòng tri ân và sự ghi nhận lịch sử. Những cái tên ấy sẽ mãi mãi được khắc ghi như một phần di sản quý giá của cộng đồng người Việt. Ánh mắt rạng rỡ của những người trẻ hôm nay là minh chứng cho một tương lai đầy hứa hẹn và rạng ngời. Công nghệ giúp họ tiếp cận gần hơn với cội nguồn, để dòng máu Việt mãi chảy trong huyết quản. Di sản lớn nhất không phải là tiền bạc, mà là linh hồn dân tộc được lưu truyền qua từng thế hệ. Câu chuyện về ngôi làng Việt giữa Thái Bình Dương là bài học quý báu về sự kiên cường và lòng yêu nước. Dù đi đâu, về đâu, chỉ cần lòng còn hướng về nguồn cội, thì ở đó sẽ luôn có một Việt Nam. Người chân đăng đã viết nên một chương huy hoàng trong lịch sử di cư của dân tộc ta trên toàn thế giới. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình đi tìm di sản của những người chân đăng.